sữa bắp thạch lá dứa. Xin chào các bạn thân yêu. Hôm nay, mình sẽ giới thiệu đến các bạn một món đồ uống không chỉ ngon miệng mà còn cực kỳ đáng yêu, sữa bắp thạch lá dứa. Nếu bạn đang tìm kiếm một thức uống không chỉ giúp giải nhiệt mà còn mang lại cảm giác lãng mạn như đang lạc vào một câu chuyện cổ tích, thì đây chính là lựa chọn hoàn hảo. Hãy tưởng tượng, khi bạn nhấp một ngụm sữa bắp, bạn như đang thưởng thức một hương vị ngọt ngào của những ngày hè tươi đẹp. Và những miếng thạch lá dứa xanh mát, mềm mịn lại như những ngôi sao nhỏ lấp lánh trong bầu trời đêm. Cùng mình khám phá cách làm món đồ uống thần kỳ này nhé! Chuẩn bị nguyên liệu: 100g đường, 10g bột agar, rau câu, một hộp sữa tươi 180ml, 2 trái bắp Mỹ rửa sạch lột bỏ vỏ và râu. Dùng dao gọt hạt bắp ra khỏi lõi. 2 lõi bắp luộc qua 500ml nước sôi để nguội. Cho hạt bắp vào máy xay, thêm nước luộc bắp vào và xay nhuyễn. 12 cọng lá dứa rửa sạch, 1 phần nấu với sữa bắp cho thơm, 1 phần cắt khúc và xay nhuyễn cùng với 150ml nước. Lọc lấy nước lá dứa qua rây. Nấu sữa bắp, lọc hỗn hợp bắp xay qua rây, đổ nước bắp vào nồi đun sôi. Khi nước bắp sôi, giảm lửa nhỏ và thêm sữa tươi và 50g đường vào nồi, khuấy đều. Đun tiếp tục khoảng 5 phút rồi tắt bếp. Làm thạch lá dứa, cho bột agar, 50g đường vào nồi và 200ml nước, đun sôi khuấy đều. Tiếp tục cho nước lá dứa vào khuấy đều và đun sôi khoảng 5 phút cho đến khi bột agar tan hoàn toàn. Để nguội và đổ thạch lá dứa vào chai. Khi thạch ổn định, ta tiếp tục cho sữa bắp vào chai. Vậy là chúng ta đã hoàn thành xong món sữa bắp thạch lá dứa. Món này được dùng ngon nhất khi được lấy ra từ ngăn mát tủ lạnh. Hãy mời người yêu, bạn bè hay gia đình cùng thưởng thức và xem ai sẽ là người nghiện món đồ uống này trước nhé. Chắc chắn họ sẽ phải ngạc nhiên và thích thú với hương vị tuyệt vời này. Món đồ uống này không chỉ ngon mà còn rất bổ dưỡng, thích hợp để chiêu đãi bạn bè và gia đình. Đừng quên chia sẻ cảm nhận của bạn và đón chờ những món ăn và đồ uống hấp dẫn tiếp theo từ mình nhé.